Ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên viện Phó Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng, xác nhận ông là người xuất hiện trong clip sàm sỡ bé gái trong thang máy sáng mùng 3 tháng 4, đề cập đến vụ bé gái bị sàm sỡ trong thang máy ở Sài Gòn. Ông Lê Trung Trinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tỏ ra bất ngờ khi nghe thông tin về một công dân Đà Nẵng trú ở quận Hải Châu có liên quan. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Theo vị này, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng sẽ chỉ đạo công an vào cuộc xác minh và xử lý nghiêm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi sự việc xảy ra, nhiều người xôn xao và cho rằng người trong clip tên Linh từng làm việc tại cơ quan công tố ở Đà Nẵng. Ông nghỉ hưu vào tháng 7 năm ngoái. Chiều mùng 3 tháng 4, ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên viện Phó Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng, xác nhận với tờ Pháp luật thành phố bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel, Hồ Chí Minh rằng ông là người xuất hiện trong clip sàm sỡ bé gái trong thang máy ở Sài Gòn. Ông nói ông chỉ nựng bé gái và từ chối nói thêm về lý do. Theo điều tra sơ bộ, lúc 21 giờ 10 phút ngày mùng 1 tháng 4, ông Nguyễn Hữu Linh được bạn chở về chung cư Galaxy 9. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi ông Linh vào thang máy chung cư để lên nhà con gái ở tầng 15 thì cùng lúc bảo vệ chung cư quẹt thẻ từ cho bé gái 9 tuổi lên tầng 10. Khi thang vừa đóng cửa, ông Linh lập tức hôn bé gái. Bé hoảng sợ đứng gần cửa thang máy nhưng ông tiếp tục ôm bé vào lòng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi đến tầng 10, cửa thang máy vừa mở, bé gái hoảng loạn bỏ chạy về báo gia đình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi tiếp nhận thông tin từ gia đình nạn nhân cũng như clip dài 59 giây lan truyền trên mạng xã hội, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an quận 4 lấy lời khai các bên liên quan. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bảo vệ chung cư khai rằng không quen biết ông Nguyễn Hữu Linh và thường xuyên quẹt thẻ từ cho bé gái khi cháu xuống chung cư mua bánh kẹo. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trao đổi với phóng viên báo Người Lao động, Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh, thông tin Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các cơ quan chức năng gấp rút điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo luật sư Võ Đăng Mạch, Đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh, hành vi này của ông Nguyễn Hữu Linh đã vi phạm nghiêm trọng các quy tắc về chuẩn mực đạo đức, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý, tinh thần của bé gái. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có thể khẳng định rằng với những chứng cứ cơ quan công an đang điều tra, cụ thể là đoạn clip, lời khai của những người làm chứng có thể khẳng định hành vi của người đàn ông đủ yếu tố cấu thành tội phạm và có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hành vi của ông Linh đối với bé gái trong thang máy đã đủ dấu hiệu của tội dâm ô với người dưới 16 tuổi, căn cứ pháp lý được quy định tại Điều 146 Bộ Luật Hình sự. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Như vậy, hành vi này không đơn thuần là hành vi cưỡng hôn và bị xử phạt vi phạm hành chính 200. Không đồng như trong vụ xảy ra ở Hà Nội gần đây. Bởi lẽ, trong vụ việc này đối tượng bị xâm phạm là trẻ em, lứa tuổi còn chưa hoàn thiện về thể chất, về tâm sinh lý và được pháp luật bảo vệ theo những cơ chế rất chặt chẽ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do đó, chỉ cần có hành vi xâm phạm đến thân thể của các cháu dù được thực hiện dưới bất cứ hình thức nào đều có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật, luật sư Võ Đăng Mạch nhận định. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Theo luật sư Võ Đan Mạch, trước thực trạng các vụ xâm hại ngày càng tăng, có thể thấy nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ sự xem thường pháp luật bởi lẽ nhiều quy định hiện nay còn chưa chặt chẽ, chế tài xử phạt chưa đủ răn đe. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do vậy, để bảo đảm tốt nhất cho trẻ em, thiết nghĩ gia đình, nhà trường và xã hội cần có những giải pháp tốt hơn để bảo đảm sự an toàn, phát triển lành mạnh của trẻ em, hướng dẫn trẻ em phương án xử lý khi rơi vào những trường hợp như vậy. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, pháp luật hiện hành cần có những điều chỉnh với những chế tài mang tính răn đe hơn, nghiêm khắc hơn để các cơ quan áp dụng pháp luật có thể vận dụng, thực thi trong thực tiễn hiệu quả và bảo đảm tốt nhất cho quyền lợi của mỗi công dân. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel.